Trà sữa chỉ cần 3 viên đá, thêm 1 viên tự tử. Có một khách hàng ghi chú như vậy trong đơn hàng giao hàng, và tôi vô tình để thêm 2 viên nữa. Sau khi khách hàng nhận được, lúc này liền hỏi có phải muốn hại chết hắn không. Quản lý không chỉ xin lỗi, hoàn lại tiền cho anh ta cộng với phiếu giảm giá 10 nhân dân tệ. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Sau vài phút im lặng, hắn đột nhiên nói không tự xác. Vì tôi muốn rớt nhân viên nữ làm trà sữa cho tôi. Khoảnh khắc nhìn thấy câu nói này, da đầu tôi ngửa ran, chân mềm không vững. Bởi vì trà sữa của anh ấy là do tôi làm. Hôm nay tôi mới đến đây làm việc. Trước khi tôi đến, cửa hàng toàn là con trai. Làm sao anh ta biết chính xác? Tôi pha trà sữa cho anh ấy. Người quản lý rõ ràng cũng bị lời nói của anh ta dọa. Giọng điệu khi trả lời cũng cứng rắn hơn một chút. Đừng đùa thế. Thật đáng sợ. Bên kia không trả lời. Người quản lý muốn khiển trách tôi. Bạn có thể thấy vẻ mặt bối rối của tôi không? Hắn cũng không tốt nói gì nữa. Khi người quản lý muốn tắt hộp thoại, khách hàng tên Ngưu Mì đó lại gửi tin nhắn. Thằng bốn mắt, lại dám nói thêm một câu nữa, tôi sẽ giết mày luôn. Đến lượt người quản lý không bình tĩnh. Bởi vì anh ta đeo kính, biệt danh là bốn mắt. Người này vừa biết trà sữa là do tôi làm. Tôi cũng biết biệt danh của người quản lý. 2 lần trùng hợp khiến người ta cảm thấy rùng mình. Tôi vô thức nhìn xung quanh không có bất kỳ một ai khác. Quản lý trực tiếp tức giận, trả lời hắn một câu, người này có bị bệnh không? Số 3 đường Giang Nam Biệt Lập, 503 thử xem. Tin hay không thì tôi báo cảnh sát bắt anh. Một lát sau, anh ấy mới trả lời người quản lý, xin lỗi, vừa rồi là tôi quá bốc đồng. Đừng gọi cảnh sát, cửa hàng đang bận. Người quản lý coi anh ta là người gõ phím dạo, không để ý. Bảo tôi đừng sợ. Đêm khuya tan làm về nhà, không biết có phải tôi bị lóa mắt không? Hình như có một bóng đen lóe qua hành lang. Sợ đến nỗi tôi nhanh chóng đóng cửa, vào nhà và đi thẳng vào nhà vệ sinh. Nhân tiện nói chuyện lạ này với bạn thân Vương Nhã. Hắn an ủi tôi, hiện nay có rất nhiều người đều dùng phương pháp này, chính là hù người đòi hoàn tiền. Tiểu Diệp, bạn cũng vậy, sao không cho hắn đúng 3 viên đá? Hãy để anh ta nắm lấy chuôi. Lời của Vương Nha đã đánh thức tôi. Lúc đó đơn này là Tiểu Trần nhận được. Anh ấy vừa đi vệ sinh, bảo tôi giúp. Tôi hỏi khách hàng có ghi chú không. Anh ấy chỉ bảo tôi bỏ ít đá hơn thôi. Nhưng giữa chúng ta không có mâu thuẫn, về cơ bản có thể loại trừ anh ta cố ý. Và người quản lý đã nói với chúng tôi, hãy quen với yêu cầu này của khách hàng. Đặt ít đá hơn có nghĩa là muốn nhiều nguyên liệu gốc hơn, không thể nào khiến mọi khách hàng đều hài lòng. Tôi vừa ra khỏi toilet, tôi nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa. Tôi tưởng là hàng xóm bên cạnh về nhà nên không quan tâm lắm. Kết quả giây tiếp theo, cửa nhà tôi vang lên tiếng vỗ cửa trang trọng. Tôi dừng bước, đứng ở phòng khách cảnh giác hướng bên ngoài gọi ai vậy. Âm thanh dừng lại. Bên ngoài lại bình tĩnh trở lại. Tôi lấy điện thoại ra để gọi cầu cứu. Bùm, cửa bị đá. Tôi lạnh cóng, không thể di chuyển tại chỗ, bởi vì bên ngoài cửa đang vang lên tiếng khóa mật khẩu. Lỗi mật khẩu. Lỗi mật khẩu. Tôi nhanh chóng trốn vào phòng và khóa cửa lại, chuẩn bị gọi cho bạn trai sống gần đây. Chưa gọi xong, ngoài cửa có một giọng nói, mật khẩu chính xác. Chào mừng về nhà. Tôi hít một hơi khí lạnh. Người ngoài cửa là ai? Sao lại biết mật khẩu mở cửa nhà tôi? Có thể là kẻ gọi trà sữa tối nay không? Thì ra anh ta không đùa đâu. Hắn thật sự muốn rớt tôi. Tiếng bước chân dồn dập bên ngoài đang lang thang trong phòng khách, hình như đang tìm kiếm gì đó. Giây tiếp theo tiếng bước chân dần dần đến gần phòng tôi. Tôi lại nhảy quay lại giường. Bạn trai sống gần đó gọi điện thoại. Đột nhiên tay nắm cửa liên tục bị người ta vặn mạnh. Trong khi đó, tiếng chuông quen thuộc vang lên bên ngoài. Kết nối điện thoại. Bạn trai, giọng nói lo lắng phát ra từ điện thoại di động vào ngoài cửa. Tiểu Diệp, em có trong đó không? Có chuyện gì vậy? Trái tim treo cổ của tôi cuối cùng cũng buông xuống, làm tôi sợ chết khiếp. Đừng sợ, có anh ở đây. Mở cửa ra, để tôi xem em có sao không. Tôi vừa định mở cửa, điện thoại lại nhận được một tin nhắn. Là từ người hàng xóm bên cạnh. Chuyện gì với bạn trai cô vậy? Tối nay còn cầm reo trái cây đập cửa. Thật đáng sợ. Tôi giật tay trên nắm cửa lại. Xem video giám sát phòng khách từ điện thoại di động. Hắn có một con reo trong tay. Sau khi bình tĩnh lại, tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Rời khỏi nhà sao lại đột nhiên đến tìm tôi. Mấy ngày nay tôi đang chiến tranh lạnh với anh ta. Chúng tôi thậm chí còn chưa gửi một tin nhắn nào. Hắn biết mật mã. Tại sao lúc đầu lại gõ cửa? Tiểu Diệp, em làm sao vậy? Mở cửa cho tôi. Lý Giang không ngừng đập cửa, giọng nói đầy lo lắng. Nhưng mấy tuần trước thôi,
Tôi phát hiện ra anh ta nợ rất nhiều tiền khi chơi bài, còn muốn tôi giúp đỡ. Chúng tôi cãi nhau như điên. Lúc đó anh ta còn chỉ vào tôi mắng thức khuya. Tôi nhìn thấu cô rồi, cho dù tôi có chết cũng sẽ kéo cô luôn. Và ngày mai là ngày trả nợ của anh ấy. Hắn tối nay tới là muốn kéo tôi cùng chết sao? Lý Giang, em đột nhiên có chút muốn đi vệ sinh. Anh đợi em bên ngoài đi, để không chọc giận hắn. Tôi tìm cớ để gọi cảnh sát. Cảnh sát nói khoảng 10 phút nữa mới đến. Bảo tôi đừng mở cửa chờ họ. Nhưng lúc này ngoài cửa lại không có động tĩnh. Tôi kiểm tra camera giám sát nhưng thấy phòng khách trống rỗng. Hắn đi rồi à? Vừa thở phào nhẹ nhõm, bên ngoài ban công đột nhiên chuyển đến một giấc mơ. Một bóng người cao lớn đang đứng ngoài ban công. Nhìn tôi qua kính. Tiểu Diệp, sao em lại nói dối tôi? Vì quá hoảng sợ, tôi quên mất. Ban công phòng khách có thể dẫn đến phòng của tôi. Lý Giang mở cửa kính bước vào. Tôi cứ hét lên. Tiểu Trần, kể cho tôi nghe chuyện xảy ra ở cửa hàng tối nay. Tôi đến tìm em ngay sau khi nghe. Con dao đó dùng để tự vệ. Tiểu Trần là bạn học trung học của Lý Giang. Công việc bán thời gian này là anh ta giới thiệu cho tôi. Tôi có chút không vui nói, vậy anh không thể gọi em sao? Đập cửa chi? Đập cửa. Lúc anh đi lên cũng nghe thấy tiếng đập cửa. Ra khỏi thang máy, không có gì ở hành lang. Câu trả lời của Lý Giang khiến tôi chìm đắm trong suy nghĩ. Nếu không phải hắn đập thì là ai? Có phải là khách hàng muốn 3 viên đá không? Nếu là tên đó, làm sao anh ta biết địa chỉ của tôi? Khi chúng tôi phân tích, cảnh sát đang đến. Họ đã ghi lại lời khai của chúng tôi, kiểm tra lại bên trong và bên ngoài nhà, không tìm thấy gì bất thường. Sau khi cảnh sát đi, Lý Giang nói muốn ở cùng tôi, trực tiếp ở phòng khách không chịu đi. Tôi bất đắc dĩ trở về phòng. Nhớ đến hàng xóm gửi tin nhắn cho tôi. Tôi hỏi cô ấy cô có nhìn thấy mặt chúng tôi không? Cô ấy trả lời tôi rất nhanh. Lúc tôi đang tắm thì nghe tiếng đập cửa. Tắm xong ra thấy bạn trai bạn đang nhấn mật khẩu. Không phải là hắn đập sao? Xem ra Lý Giang không nói dối. Người đập cửa không phải là anh ta. Nhớ lại bóng đen tôi nhìn thấy ở cầu thang. Tôi không thể không run. Nếu vừa rồi không phải Lý Giang đến kịp thời, có thể tôi đã trả lời rồi không? Tôi nằm trên giường lướt video. Không lâu sau, bên ngoài trời bắt đầu mưa to. Vài phút sấm chớp. Đèn trong phòng đột nhiên tắt. Lý Giang gõ cửa nhà tôi. Tiểu Diệp, đồ đặt ở đâu? Tôi tức giận nói ở tủ tivi. Lần thứ 3 nhận ra giọng điệu của tôi không kiên nhẫn. Lý Giang không nói chuyện. Vài giây, hắn lại nói mở cửa kêu không thấy. Tôi hoàn toàn tức giận. Không tìm thêm vài lần nữa sao? Hắn ở bên ngoài đều nói tôi thay đổi rồi. Tôi không để ý đến anh ta nữa. Tiếp tục chơi điện thoại. Không lâu, cửa lại vang lên. Tôi ném một món đồ chơi vào cửa. Đừng làm phiền tôi. Bên ngoài không có tiếng nói. Tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Đặt điện thoại xuống và quan sát xung quanh. Đột nhiên một tia chớp lóe lên trên bầu trời đêm. Trên ban công có một bóng người tối đen như mực. Lý Giang là anh phải không? Tôi nói. Người đó bất động, cũng không nói gì. Sét lại vang. Tôi thấy người trên ban công, mặc áo mưa màu đen, đeo khẩu trang. Tôi chắc chắn đó không phải là Lý Giang. Giúp tôi với. Người kia cũng nhanh chóng đưa tay, muốn mở cửa kính của ban công. Tôi vừa khóa cửa lại. Nhưng theo cách kéo cửa bạo lực này của anh ta, cửa kính không giữ được lâu. Cửa phòng tôi không biết bị cái gì kẹt. Vẫn không mở được. Lý Giang mau đến đây. Bên ngoài vẫn không có động tĩnh. Một ý nghĩ khủng khiếp xuất hiện trong đầu tôi. Lý Giang có bị sao không? Đứng trước cửa nhà tôi không phải là thi thể của anh ta sao? Có tiếng động lớn từ ban công. Cửa kính bị người đó kéo ra. Khoảnh khắc anh ấy bước vào cửa. Cuối cùng tôi mở cửa phòng. Tôi chạy ra ngoài và đóng cửa ngay lập tức. Đèn cũng sáng lên vào lúc này. Tôi hét lên và chạy ra cửa. Cổ tay bị âm thanh chặn lại. Tiểu Diệp, em làm sao vậy? Có người trong nhà. Tôi không dám quay đầu lại. Vừa định mở cửa thì bị Lý Giang kéo lại. Hắn khóa cửa lại, nói nghiêm túc với tôi đừng ra ngoài. Tôi vừa đi xem công tắc điện. Có người cố ý kéo xuống. Tránh ra, có người trong phòng tôi. Hắn muốn giết tôi. Lý Giang chỉ giữ tay tôi, kéo tôi về phòng. Nhìn vẻ mặt lạnh lùng của hắn, cuối cùng tôi cũng hiểu ra một điều. Hắn và gã đó cùng phe. Ngay khi tôi sắp bị anh ta kéo vào phòng, có tiếng gõ cửa. Là môn đến chớt, buổi tối còn để không cho người ta ngủ. Có phải muốn tôi báo cảnh sát không? Đó là Nana, hàng xóm kế bên. Tôi lập tức hét lên, gọi cảnh sát đi. Lý Giang lập tức che miệng tôi, bảo tôi đừng lên tiếng.
Hàng xóm bên ngoài hình như không nghe thấy tôi nói gì. Chửi thề quay lại rồi. Lý Giang nhẹ nhàng mở cửa phòng tôi. Dưới cửa có mấy dấu chân ướt nửa khô. Vào trong đi. Nhìn thấy những thứ trên tủ đầu giường làm tôi suýt ngã. Đó là một tách trà sữa. Bên trong sáng rực rỡ 3 viên đá. Có một ghi chú trên cốc và 3 viên đá. Học được chưa? Tôi hít một hơi khí lạnh. Chỉ cảm thấy toàn thân đều đang run rẩy. Người đàn ông vừa ở ban công. Đó là kẻ muốn 3 viên đá. Nhưng tôi không biết anh ta. Chẳng lẽ hắn thật sự sẽ bởi vì tôi lỡ thêm mấy viên đá muốn rớt tôi? Có vẻ như lần này tôi đã gặp một kẻ xấu xa. Nhưng làm sao anh ta biết tôi sống ở đây? Tôi ngồi trên ghế sofa không dám về phòng nữa. Nan ơi nhắn tin cho tôi là đã báo cảnh sát rồi. Hỏi Lý Giang có làm tổn thương tôi không? Tôi không trả lời cô ta. Lặng lẽ quan sát trong mắt mèo. Bên ngoài hành lang tối đen. Xung quanh im lặng. Lý Giang đẩy tất cả những thứ có thể dùng được qua. Chặn cửa ban công. Đột nhiên điện thoại tôi nhận được tin nhắn. Tiểu Trần gửi một bức ảnh. Nhân viên đổ máu. Đầu bị máy ép trái cây đập vỡ. Bạn nói điều này có thật không? Tôi muốn xem camera giám sát của cửa hàng. Kết quả không tìm thấy. Hình như camera giám sát bị rút rồi. Tôi không thể không nôn vài cái. Sau đó hỏi anh ta bức ảnh này từ đâu ra. Có người gửi cho tôi bằng eSIM. Tôi sẽ gọi. Nhưng không gọi được. Điều đáng sợ là hắn biết địa chỉ nhà tôi. Tôi không dám ở nhà nữa. Tôi sẽ đến nhà anh ngay. Đừng tới, kẻ giết người đang ở trong tòa nhà của chúng ta. Tôi trả lời anh ấy trong vài giây. Nhưng Tiểu Trần bên kia rất lâu đều không có động tính. Nơi hắn sống rất gần chúng ta. Đi bộ vài phút là đến đó. Nhưng đã 15 phút rồi. Hắn vẫn chưa lên. Bên trong tôi cảm thấy bất an. Lúc Tiểu Trần gọi cho tôi, giọng hắn rất yếu, thủ thỉ với giọng khóc. Cửa sắt bị khóa rồi. Các người trốn đi. Có người tấn công tôi. Tôi trốn trong nhà kho tầng 2. Tôi bối rối. Tầng 2 có nghĩa là anh ta đã gặp kẻ giết người ở tầng dưới. Tiểu Trần bên kia đột nhiên cúp điện thoại. Lý Giang lấy một cái xẻng liền xông xuống tìm Tiểu Trần. Tôi không dám ở nhà một mình, chỉ có thể đến nhà bên trốn trước. Hắn sống ở tầng trên. Tôi chạy trên hành lang lúc nửa đêm. Chỉ vang vọng âm thanh của dép lê. Lên thang máy lên tầng 6. Trong lòng tôi không ngừng cầu nguyện, hy vọng trước khi cảnh sát đến đừng tìm thấy tôi. Khi thang máy lên tầng 5, cửa mở rồi, nhưng tôi không ấn tầng 5. Kỳ lạ hơn nữa là không có ai bên ngoài, đèn âm thanh ở hành lang cũng không sáng. Một cảm giác u ám. Cửa thang máy không đóng. Giống như có người cố tình nhấn nút. Tôi từ từ lùi lại. Tất cả đều run rẩy. Có camera trong thang máy, miễn là tôi không ra ngoài, tạm thời là an toàn. Người đó hình như đang đoán xem tôi có ra ngoài hay không. Hoặc có ai trong thang máy không? Cảm giác như hắn có thể xông vào bất cứ lúc nào. Tôi đứng trong góc. Bầu không khí không dám thở. Âm thanh ma sát nhỏ trong lúc bế tắc vang lên bên ngoài. Một cái bóng dài hiện ra trước mắt tôi.